Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Sakina như mọi ngày. Ngay từ sáng sớm, bà Hilda cũng đã có mặt tại căn nhà nhỏ để giúp cô chăm sóc bọn trẻ trước chuyến đi quan trọng sắp tới. Vừa bước vào nhà, bà Hilda đã nhìn thấy Hakan đang chơi. Gương mặt bà lập tức trở nên vui vẻ. Bà gọi, Hakan, lại đây ôm bà nào. Sau đó, bà Hilda lo lắng hỏi Sakina, cô đã đưa Hakan đi khám bác sĩ chưa? Sakina đáp, Hakan đã đi khám rồi. Dù còn rất nhiều việc phải chuẩn bị cho chuyến đi, Sakina vẫn luôn đặt sức khỏe của các con lên trước. Sau đó, Sakina nói với bà Hilda, hôm nay tôi phải vào thành phố để đổi tiền sang đồng dinar, Iraq. Bà hãy trông Hakan và Asam giúp tôi nhé. Ali cũng không đồng ý để tôi đưa Hakan theo. Hakan còn quá nhỏ. Chuyến đi đến Karbala lại kéo dài nhiều ngày, với quãng đường rất xa và thời tiết khắc nghiệt. Vì vậy, dù rất thương con, Sakina vẫn quyết định để Hakan ở lại. Bà Hilda hỏi, cô sẽ đi trong bao nhiêu ngày? Sakina trả lời, khoảng 4 đến 5 ngày. Đi bộ cả lượt đi lẫn lượt về sẽ mất khoảng 2 ngày. Tôi dự định ở Karbala 3 ngày. Đó không phải là một chuyến đi ngắn. Trước khi rời nhà, Sakina vẫn tranh thủ kiểm tra mọi thứ xung quanh. Cô nhìn đàn gà rồi nói, đàn gà đã ăn rất nhiều cỏ khô rồi. Sau đó, cô kiểm tra hệ thống điện trong nhà. Đồng hồ điện cũng bị hỏng mất rồi. Ngay trước một chuyến đi quan trọng, những vấn đề trong nhà lại liên tục xuất hiện. Sakina chỉ có thể nhờ bà Hilda và những người thân quen giúp đỡ trong vài ngày mình vắng mặt. Một lúc sau, bà Hilda nói, tôi phải về rồi. Sakina cũng đã đến lúc lên đường vào thành phố. Cô nói, tôi cũng phải đi đây. Tôi cần mua thêm quần áo và chuẩn bị một vài thứ. Tạm biệt nhé. Chúc mọi người luôn được bình an. Bà Hilda nhẹ nhàng đáp, chúc cô bình an. Tạm biệt nhé. Sau đó, Sakina lên đường đến thành phố. Trong lòng cô lúc này có rất nhiều cảm xúc đan xen. Đây là lần đầu tiên cô chuẩn bị đến Karbala, vùng đất mà cô đã mong muốn được đặt chân đến từ rất lâu. Khi vào thành phố, Sakina không giấu được niềm hạnh phúc. Cô nói, đây là lần đầu tiên tôi được đến Karbala. Tôi cảm thấy vô cùng vui sướng. Dù chưa thật sự bắt đầu hành trình, chỉ riêng việc được chuẩn bị cho chuyến đi cũng khiến Sakina cảm thấy như ước mơ của mình đang dần trở thành hiện thực. Nhưng trước hết, cô vẫn muốn mua thêm một số món đồ cho các con. Sakina nói, chúng ta ghé mua quần áo cho bọn trẻ trước nhé. Tôi cũng muốn mua một chiếc áo choàng. Bước vào cửa hàng, Sakina cẩn thận xem từng bộ quần áo. Cô cầm một bộ lên rồi hỏi, bộ này có hợp với Zoya không? Nhiếp ảnh gia nhìn qua rồi nói, có lẽ không đâu. Đừng mua quần áo có màu quá sáng, vì trẻ con mặc sẽ rất dễ bị bẩn. Sau đó, anh hỏi, cô định mua một chiếc áo choàng sao? Sakina mỉm cười, đúng vậy. Cô nhìn những món đồ trước mặt rồi nói tiếp, hôm nay tôi vui đến mức không biết phải diễn tả cảm xúc của mình thế nào. Sakina vốn không thường xuyên mua quần áo cho bản thân. Phần lớn số tiền kiếm được đều dành cho các con, nhưng chuyến đi lần này có ý nghĩa đặc biệt. Cô muốn chuẩn bị một bộ đồ phù hợp, sạch sẽ và kín đáo để bước vào thánh địa với tất cả sự trang nghiêm. Sau khi chọn quần áo cho bọn trẻ, Sakina tiếp tục ghé vào một cửa hàng bán ba lô và quần áo người lớn. Cô lựa chọn rất kỹ, bởi mọi vật dụng mang theo đều phải gọn nhẹ và thật sự cần thiết. Sakina còn cầm một bộ đồ rồi nói với nhiếp ảnh gia, anh mặc thử bộ đồ này đi. Sau khi nhiếp ảnh gia thử xong, cô hỏi, anh thấy thế nào? Nhiếp ảnh gia vui vẻ đáp, tuyệt lắm. Những giây phút mua sắm khiến không khí của chuyến đi trở nên vui vẻ hơn. Sakina nói, tôi phải chuẩn bị mọi thứ thật đầy đủ. Vì Hakan,
Tôi sẵn sàng hy sinh cả bản thân mình. Sakina nói tiếp, tôi muốn đến chào tạm biệt bọn trẻ trước khi khởi hành. Sau đó, cô quay sang hỏi nhiếp ảnh gia, anh còn định mua thêm quần áo không? Nhiếp ảnh gia đáp, chiều nay tôi sẽ tự đi mua. Sau khi mua sắm xong những thứ cần thiết, Sakina nhanh chóng trở về nhà. Vừa bước vào trong, cô lập tức mang tất cả những món đồ mới mua ra kiểm tra lại. Những món đồ cần dùng trên đường được cho vào túi. Sakina vừa sắp xếp vừa nói, tôi phải chuẩn bị đầy đủ mọi vật dụng cần thiết cho chuyến đi. Cô không muốn vì thiếu một món đồ nhỏ mà hành trình gặp khó khăn. Chỉ còn một ngày nữa là khởi hành. Mọi thứ phải được kiểm tra thật kỹ ngay từ hôm nay. Sau đó, Sakina nhìn về phía máy quay, giọng nói đầy xúc động. Tôi sẽ cầu nguyện cho tất cả những khán giả thân yêu của mình. Tôi đang cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Đối với Sakina, những người khán giả luôn theo dõi, động viên và quan tâm đến cuộc sống của cô đã trở thành một nguồn an ủi lớn. Vì vậy, khi đến Karbala, cô muốn cầu nguyện không chỉ cho gia đình mình mà còn cho tất cả những người đã dành tình cảm cho cô và các con. Sakina nói tiếp, tôi rất vui vì sắp được đến hành hương tại thánh địa Imam. Cầu bình an đến với ngài. Ước muốn được đến Karbala của Sakina từng có lúc tưởng như không thể thực hiện. Cô kể, mấy ngày trước, chuyến đi Karbala đã bị hủy. Nhưng hôm nay, một số chuyện xảy ra khiến tôi lại có cơ hội được đến đó. Tôi thật sự rất vui. Khi kế hoạch bị hủy, có lẽ Sakina đã rất thất vọng. Nhưng giờ đây, chuyến đi lại được tiếp tục. Khiến cô vừa hạnh phúc vừa lo mình chưa chuẩn bị đầy đủ. Sakina nói, ngày mai tôi sẽ khởi hành đến Karbala. Nhưng hôm nay, tôi phải chuẩn bị mọi thứ thật nhanh để ngày mai không xảy ra bất kỳ trục trặc nào. Cô kiểm tra lại quần áo, tiền bạc, hành lý và các loại giấy tờ. Sakina hiểu rằng một chuyến đi xa không chỉ cần lòng thành kính. Cô còn phải chuẩn bị cho rất nhiều tình huống có thể xảy ra trên đường. Sau đó, cô chia sẻ với khán giả. Nếu mọi việc thuận lợi, chúng tôi sẽ quay một video tại Karbala để chia sẻ với những khán giả thân yêu. Sakina muốn mọi người có thể nhìn thấy hành trình của mình. Muốn chia sẻ khung cảnh tại thánh địa và những cảm xúc mà cô sẽ trải qua khi lần đầu đặt chân đến đó. Cô nói, nếu có thể, tôi sẽ tự mình quay video. Nhưng nếu không thể thực hiện được, mong những người thân yêu hãy thông cảm cho tôi. Sakina không chắc hành trình có cho phép cô ghi hình đầy đủ hay không. Cũng có thể việc quay phim bị hạn chế tại một số khu vực. Vì vậy, cô chỉ có thể hứa sẽ cố gắng hết khả năng. Nhiếp ảnh gia nhìn số hành lý rồi hỏi, cô đã chuẩn bị đầy đủ giấy tờ chưa? Sakina lập tức kiểm tra túi và đáp, tôi đã cất tất cả giấy tờ vào bên trong rồi. Nhiếp ảnh gia mỉm cười nói, chúc cô có một chuyến đi thật thuận lợi và bình an. Sakina xúc động đáp, cảm ơn anh. Chỉ một ngày nữa, Sakina sẽ rời khỏi căn nhà nhỏ để bắt đầu hành trình đến Karbala. Phía trước cô là một chặng đường dài, nhiều giờ đi bộ và những khó khăn chưa thể đoán trước. Đối với cô, đây không đơn thuần là một hành trình đến một vùng đất xa xôi. Đó là cơ hội để cầu nguyện cho các con, cho gia đình, cho những người đã luôn quan tâm đến cô, và cho chính bản thân mình sau tất cả những năm tháng chịu đựng khó khăn. Đêm nay, Sakina sẽ kiểm tra hành lý thêm một lần nữa. Cô sẽ nhìn những đứa trẻ ngủ, ghi nhớ từng gương mặt trước khi phải xa chúng vài ngày. Rồi sáng mai, cô sẽ lên đường với niềm hy vọng rằng mỗi bước chân hướng đến Karbala sẽ mang theo một lời cầu nguyện. Một lời cầu nguyện cho sự bình an, cho sức khỏe, và cho một tương lai tốt đẹp hơn dành cho những đứa con mà Sakina luôn yêu thương hơn chính sinh mệnh của mình. Một lúc sau, bên ngoài căn nhà nhỏ bỗng vang lên những tiếng gọi quen thuộc. Người đến là Ali, bà Yuda và Parisa. Đi cùng họ còn có cả Asam và bé Hakan. Vừa bước vào sân, Ali đã cảm nhận được không khí nóng bức và im ắng khác thường. Anh nhìn quanh rồi hỏi, xin chào, trong nhà lại mất điện sao? Sakina đáp, đúng vậy, điện vẫn chưa có.
Bà Yuda nhìn những túi đồ được đặt trong nhà rồi hỏi. Cô đã mua được những thứ cần thiết chưa? Sakina gật đầu. Rồi, ngày mai tôi sẽ lên đường đến Karbala. Nghe vậy, Ali lập tức nhắc đến Hakan. Thời tiết đang rất nóng. Đưa Hakan đến Karbala sẽ là một sai lầm lớn vì thằng bé vẫn còn quá nhỏ. Sakina nói, tôi đã mua quần áo cho bọn trẻ. Bà Yuda cầm một chiếc áo lên xem rồi nhận xét. Chiếc áo này thích hợp để mặc vào mùa đông. Sau một lúc hỏi thăm, Ali bắt đầu nói đến mục đích chính của chuyến ghé thăm hôm nay. Anh nói, Parisa có bạn bè và người thân sống gần khu vực trong thành phố. Vì vậy, chúng tôi đang tìm mua đất ở đó. Tôi vẫn chưa mua được mảnh đất nào, nhưng Parisa không thích căn nhà hiện tại, nên tôi phải tìm một nơi khác để sinh sống. Sakina nghe vậy liền nói, ít nhất anh cũng nên báo cho tôi sớm hơn. Nếu biết trước, tôi đã có thể mua lại căn nhà hiện tại của anh, thay vì phải tìm một mảnh đất khác rồi bắt đầu xây dựng từ đầu. Parisa lập tức xen vào. Muốn mua nhà và đất thì phải có tiền mặt. Ali quay sang, nghiêm giọng. Parisa, cô im lặng đi. Sau đó, anh hỏi Sakina. Cô đã trả bao nhiêu tiền cho mảnh đất mới? Sakina thành thật trả lời. Tôi đã trả một phần bằng tiền mặt. Phần còn lại là tấm séc anh từng đưa cho tôi. Ali suy nghĩ một lúc rồi nói, dù thế nào, cô cũng phải chuyển khỏi nơi này để xây nhà mới. Tôi có một đề nghị. Sau khi cô trở về từ Karbala, tôi sẽ giao lại căn nhà và mảnh đất hiện tại của tôi cho cô. Cô có thể đưa các con đến sống ở đó. Nhưng Parisa lập tức đặt điều kiện. Sakina phải thanh toán đầy đủ toàn bộ số tiền. Sakina nhìn cả hai rồi nhẹ nhàng nói, Ali, trước tiên anh hãy bàn bạc rõ ràng với Parisa. Sau đó mới đến nói chuyện với tôi. Tôi không muốn vì chuyện này mà gia đình anh xảy ra xung đột. Ali đáp, vấn đề duy nhất là Parisa không muốn tôi bán đất cho cô. Sakina thở dài. Tôi sắp đi Karbala. Tôi không muốn làm bất kỳ ai phật lòng trước chuyến đi. Hãy đợi tôi trở về rồi chúng ta tiếp tục nói chuyện. Ali vẫn cố thuyết phục. Tôi không cần phải thanh toán toàn bộ bằng tiền mặt để mua mảnh đất trong thành phố. Nếu bán đất hiện tại cho cô, tôi có thể nhận trước một phần tiền. Cô nên hủy kế hoạch mua mảnh đất kia rồi chuyển đến sống trong nhà của tôi. Đó là lựa chọn thuận lợi nhất cho cô và các con. Sakina thừa nhận. Đây là một đề nghị rất tốt. Anh hãy đợi tôi trở về từ Karbala, rồi chúng ta sẽ bàn kỹ và ký hợp đồng. Nhưng Parisa vẫn không hài lòng. Tôi đã tìm được một người sẵn sàng trả tiền mặt cho cả căn nhà và mảnh đất. Ali lập tức đáp. Tôi muốn bán cho ai là quyền của tôi, Parisa nói. Nhưng Sakina không có đủ tiền để trả cho chúng ta. Nhận thấy giọng nói của hai người ngày càng lớn, Sakina vội can ngăn. Đừng cãi nhau nữa. Ali quay sang Parisa. Cô đừng tiếp tục xen vào. Sakina nói. Ali, anh ra ngoài nói chuyện riêng với tôi một lát. Đừng tranh cãi trước mặt bọn trẻ. Trước khi bước ra ngoài, Ali vẫn lo lắng hỏi. Cô thật sự định đưa Hakan đến Karbala sao? Thời tiết nóng như thế này, thằng bé sẽ không chịu nổi. Sau một lúc trao đổi riêng, Sakina và Ali quay trở vào nhà. Sakina nói, Parisa không đồng ý để Hakan ở lại nhà Ali. Ali lập tức quay sang vợ. Parisa, cô im lặng và đừng nói thêm nữa. Nhưng Sakina không muốn mọi việc trở nên nghiêm trọng hơn. Không cần phải cãi nhau. Tôi sẽ nhờ người phụ nữ hàng xóm trông Hakan. Ali vẫn buồn bã nói. Sakina sẽ mua mảnh đất đó. Tại sao cô luôn phản đối mọi việc tôi muốn làm? Parisa đáp, anh nên bán đất cho một người khác. Ali nói, mảnh đất đó là do chính tôi bỏ tiền mua. Sakina tiếp tục giảng hòa. Xin mọi người đừng cãi nhau. Ali đang cần tiền, trong khi tôi lại không có đủ tiền mặt. Đúng lúc ấy, nguồn điện trong nhà lại chập chờn. Ali nhìn lên rồi nói, tôi không hiểu tại sao điện cứ lúc có lúc không. Chúng ta nên gọi thợ điện đến kiểm tra. Sakina nhẹ nhàng khuyên, anh đừng tức giận nữa. Nếu có người sẵn sàng mua cả nhà và đất, anh cứ bán cho họ. Như vậy, anh sẽ có tiền mua mảnh đất mới. Parisa đứng dậy. Chúng ta đi thôi. Nhưng Ali vẫn chưa muốn từ bỏ ý định giúp Sakina. Nếu cô tự xây nhà, cô sẽ phải chịu rất nhiều vất vả. Hakan cũng sẽ buồn.
Tôi đã nói rồi, vì Hakan, tôi sẵn sàng bán mảnh đất cho cô. Sakina nhìn Ali với sự biết ơn. Anh không cần phải bán đất cho tôi. Điều quan trọng nhất lúc này là anh phải có đủ tiền để mua nơi ở mới. Cô nói tiếp, Ali đã trả một phần chi phí cho chuyến đi Karbala của tôi. Tôi thật sự rất biết ơn. Nhưng tôi không muốn vì mình mà giữa mọi người xảy ra mâu thuẫn. Sau đó, Sakina quay sang bà Hilda. Nếu sau này giữa bà và mọi người xảy ra vấn đề, bà có thể đến sống cùng tôi. Bà Hilda hỏi, ngày mai cô sẽ đi Karbala thật sao? Sakina đáp, đúng vậy, tôi muốn nhờ bà trông Hakan giúp tôi. Parisa lạnh lùng nói, chuyện giữa cô và Ali không liên quan đến tôi. Ali không còn đủ kiên nhẫn. Parisa, cô im lặng và về cùng tôi. Bà ơi, bà cứ ở lại đây nhé. Sau đó, Ali và Parisa chuẩn bị rời khỏi căn nhà. Bà Hilda tạm thời ở lại cùng Sakina và bọn trẻ. Khi tiếng tranh cãi ngoài cổng dần xa, căn nhà nhỏ mới trở lại với vẻ yên tĩnh vốn có. Sakina nhìn số hành lý còn ngổn ngang rồi nói với bà Hilda, hôm nay tôi phải chuẩn bị xong tất cả mọi thứ. Nếu không, ngày mai vội vàng quá, tôi có thể quên mang theo đồ. Chuyến đi Karbala đã đến rất gần. Nhưng điều khiến Sakina lo lắng nhất vẫn là những đứa trẻ ở lại phía sau. Một lúc sau, cô bước ra khu vườn kiểm tra cây cối. Sakina nhìn cánh cổng rồi nói, hôm nay cổng bị mở. Tôi nghĩ có thể đàn cừu đã đi vào khu vườn. Nếu đàn cừu đi vào, chúng có thể ăn hoặc dẫm lên những cây nhỏ mà Sakina đã mất nhiều công sức chăm sóc. Bà Hilda lúc này nhìn Asam rồi nói, Asam có vẻ hơi không khỏe. Sakina đáp, vì vậy tôi đã mua thuốc cho con rồi. Dù bận rộn với chuyến đi, Sakina vẫn không quên theo dõi sức khỏe của từng đứa trẻ. Sau đó, cô mang trái cây ra mời bà Hilda. Hai người ngồi cạnh nhau trong căn nhà vừa trở lại yên tĩnh. Sakina nhìn Asam và Hakan rồi trầm giọng nói, nếu bọn trẻ được bà chăm sóc thì tôi sẽ rất yên tâm. Nhưng điều khiến cô lo sợ nhất vẫn là Parisa. Sakina biết bà Hilda yêu thương các con mình và luôn sẵn sàng chăm sóc chúng. Thế nhưng Parisa lại không muốn những đứa trẻ xuất hiện trong căn nhà của Ali. Chỉ cần Asam hoặc Hakan được đưa sang đó, những cuộc tranh cãi có thể lại bắt đầu. Trước chuyến hành hương mà Sakina đã chờ đợi từ rất lâu, cô đáng lẽ phải được sống trong niềm vui và sự thanh thản. Nhưng trong lòng cô vẫn đầy những câu hỏi. Ai sẽ chăm sóc các con? Ngày mai, Sakina sẽ lên đường đến Karbala. Nhưng ngay cả khi rời xa căn nhà này, trái tim cô vẫn sẽ ở lại bên những đứa trẻ. Bởi đối với Sakina, không có chuyến đi nào thật sự bình an nếu cô chưa biết chắc rằng các con mình đang được yêu thương và bảo vệ.